viết hoa em. Chữ G luôn chị. Ừ. chấm chấm đi chị ạ. Em tắt để em sạc lên cho nhanh mà. Thế làm lông mày đau cả xăm nữa. Rồi nó hết tê rồi mà, bắt đầu nó tay đoạn. Nhìn đấy thì em đánh làm sao được. Bây giờ em bảo em đặt ra nhìn chỗ này. Đúng rồi. Nhà thế em có phải bong nó chưa? Trong này chưa bong. Đau, nó đau lắm. Đau à? Ừ. Em sẽ về nhà kiểu nằm vật ra. Chờ qua 3-4 ngày sẽ bình thường. Ừ. Em ăn chị nhỏ luôn. Nhớ đi chị ạ. Anh mở bên trên. Cay lắm. Tay bên nào? Cái này này. Ở đấy nó mới ở đây. Đừng nháy mắt. Đây là nốt một đường nữa là xong không chị? Chưa, làm sao mà nó Hả? đi như kiểu tattoo cho em. Thế Mà mà đi đi nữa. mí mắt mà đi như kiểu tattoo, con vào mắt em sưng vêu lên, tím bầm luôn, các mạch máu nó lan ra này. Thì cái này rất là mảnh ấy. Bôi hẳn ạ. Ừ. Chị tìm cái nó 150 ấy, nó hết sạch rồi. Bôi đắt hơn đấy. Có dụng gì? Có cần bôi không hay bôi của nó đi? Bây giờ bôi của nó rồi nhưng bôi của nó không đủ đâu. Kem gì Còn bà chị to xem nào. Kem xăm ấy. Rơi nhảy đây chị xem có. Cái kem này có tác dụng gì hả Huyền? Kem bôi xong sau xăm đấy. Thành phần y hệt Urin Clean đi. Hiệu tốt luôn. Cái này là vừa là kiểu mình bôi bình thường nó cũng dưỡng nhá. bao nhiêu tiền một lọ nhỉ? 240. To hay nhỏ? 50ml. Hết rồi lại đấy rồi gì? 50ml. 50ml. Hết lại đấy rồi à? Hết rồi. Hay đi mua shop khác được không? Mua rồi. Bôi cái gì? Xăm. Nhưng mà nó lọ hay tít hay là Tiếp ở đây trên tiền rồi. Không cái gì hết hả? Bởi vì cái 150 kia nó sale ở là cái chiếc cũ. Đó. Ôi không cần. Mai nó hết. Anh lấy mua thêm một cái áo yếm khác hả?
kiểu vừa mới xong xong thành cái bảo yếm. Chị Linh ấy, Nào. Linh ấy mắt bị làm sao không chữa được à? À, nó sinh ra từ bé đã thế rồi. Không chữa được luôn hả? Không, Khổ thân. đấy lắm rồi đấy. Nó cố rồi, dễ rồi đấy. Mắt nó hơi tí là chảy nước mắt mà. Nó không bị mắt thì nó sưng lắm đấy. Chảy tuyến lệ, Đó, tắc tuyến lệ. không, mắt bị gặp bị lag ấy, lag bẩm sinh ấy. Chứ còn cái lệ thì nó không có gì. Tắc cũng không được. Dạ. Từ từ em đang lấy nốt này, em ủ tê đã. Chị thấy thiệt thòi không? Không nghĩ không sao hẳn sinh. Thấy chưa? Cái quá mừng luôn. Đi tin sang khác. Khi không là tôn thờ rồi thôi. Không bị bao giờ vào Sài Gòn đấy hả? Em tìm được việc em đang apply job không? Đập ra luôn rồi. Hả? Nếu mà sau tháng 8 nhé, hãy ra hai đứa phải nhảy nhót Yên tâm, lúc đấy em sẽ ra đây, chị không phải lo. Gớm vào không đi được đâu à? Nó sao tự nhiên quyết định đi? Chờ một tí. Trước đã định đi rồi. Trước đã định đi rồi ấy. Sao bao giờ có cái gì mà Xong có anh này mà lại xít, xong lại thôi. Nói chung là nói chung phải nhìn vào sự. có ông ấy thì mới ở lại đúng không? Đúng. Nói chung phải nhìn vào sự thật là không ở hợp với Hà Nội lắm. Phải không hợp quá. Em có cắt kim đâu? Dùng vẫy Cắt kim làm sao mà nhét vào đấy? Sót vừa đau, đúng là làm cái trường mặt là đau nhất trên đời. Đây, Thấm đôi chiêu. Chứ sao quả gì? Không như tato đâu mà đã bảo. Kia nó liềm một Thế bảo nếu đường mà là như sao? tato thì chị đơn giản quá, kiếm tiền quá ngon. Đúng không? Đúng. Thế thì chị chỉ mất 5 phút đã có được tiền rồi, thế thì ngon quá. Ai cũng làm nghề này mất. Sót. Chưa? Cà phê. sao sốt à? Đau ấy. Đúng rồi. Hôm qua bà xăm như thế máy được thế là chán nói. Đau chán cái gì là Này đau hơn đấy Huyền ạ. Vì nó mặt mà. làm rồi. Tí.
như kiến đốt. Và có người thì buồn buồn mà có người thì lại nhói nhói. Mình chỉ lấy phút cho nó nóng hơn. chạy cho chị đường từ bên đây ra đây cho nó đều như thế này.